Bạn đã bao giờ tự hỏi, tại sao giữa hàng trăm vịnh biển ngoài kia, Nha Trang vẫn luôn giữ được vị thế của một huyền thoại? Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Virtual World Việt Nam. Hôm nay, hãy cùng mình gác lại những ồn ào của phố thị, để ống kính máy ảnh dẫn lối chúng ta đến với một trong những vịnh biển đẹp nhất hành tinh. Vịnh Nha Trang không chỉ là những dải cát trắng mịn hay làn nước xanh ngọc bích đặc trưng. Đó còn là thế giới rực rỡ dưới mặt nước tại hòn Mun, là sự tĩnh lặng đầy mê hoặc của đảo Yến lúc bình minh, hay nhịp sống hiện đại rực rỡ ánh đèn dọc cung đường Trần Phú. Với góc nhìn từ trên cao, mỗi hòn đảo ở đây như một viên ngọc quý được thiên nhiên khéo léo sắp đặt giữa lòng đại dương bao la. Nha Trang trong mắt bạn là một nơi nghỉ dưỡng yên bình hay là điểm đến của những chuyến phiêu lưu? Hãy để lại bình luận chia sẻ góc nhìn của bạn phía dưới nhé. Và đừng quên nhấn like cũng như đăng ký kênh Virtual World Việt Nam để không bỏ lỡ những thước phim cinematic tiếp theo. Còn bây giờ, hãy cùng đắm mình vào vẻ đẹp của hòn ngọc Viễn Đông.